ập lên dùng biển cả bầu trời chùm phủ một màu tan gió lớn sông to ào ạt ngập tràn diêu tám quả điêu tàn lên quê biển gây lắm cảnh tương tâm đức từng đoạn dù dẫu biết kiếp con người có sanh thì có từ nhưng sao tạm quả tiền tay sẽ lòng đau đớn quá khi ngàn sanh mạng ngư dân đang bị cuốn trôi theo từng cơn sóng dữ bàng đau nếu là nhân sinh thì hối ai không xúc động nghẹn ngào cơn bão đi qua gieo bao tan tóc vỡ mắt chồng con muôn thuở lìa cha mắt lễ đầm đìa lai lát chào xa từng phút trong tình chờ đợi mối mòn có những thân che già chỉ một bụt măng non mà sông biển đành lòng cuốn trôi đi vĩnh viễn thành bão lục cơn bão lại về đây gây canh khóc tan sơ xác tiêu điều gây dựng chắc chiêu rồi lại trắng tay trong một sớm một chiều bao giường ruộng khổ quá màu mắt trắng trường học cửa nhà sụp đổ tan hoang còn bao nhiêu nỗi khổ đang chồng chất ngổn ngang mà nạn nhân và xã hội từng vướng mang gánh nặng ôi chi hay ngày đêm rồi gió tan sóng lặng mà hậu quả khôn lường chậm trong thế cuộc đời ai biết sẽ ra sao tưởng chừng như một giấc chiêm bao biển dâu dời đồi hãy lường nổi nguyện cầu nhân loài mãi bình yên cơn bão đã đi qua trời quang mây tan sóng gió lặng yên không còn giãn dữ trả lại sự bình yên cho biển thẳm xanh màu.
cùng khắc phục dựng xây cho quê hương tươi đẹp lại như ngày nào. Đồng cảm xót thương những người đang khổ, hạt gạo nghĩa tình chia sẻ cho nhau. Những gì giúp được ta hãy giúp mau, thoa dịu lên vết thương lòng đau nhức nhối. Thảm họa thiên tai không ai lường nổi, tàn phá quê hương đau khổ đoạn trường. Hỡi những tấm lòng vàng trên khắp nẻo quê hương, hỡi tất cả những trái tim đang mang dòng máu Việt. Tạo hóa sinh ra mỗi người một số phận, nhưng cùng giống nhau là dòng máu đỏ khắp châu thân. Cũng trái tim lúc vui buồn trăn trở bâng khuâng, cũng động não nghĩ suy ghen hờn ghét thương xúc cảm. Ta được hạnh phúc hơn là không bị thiên tai sóng biển tràn ngập phú dân, cướp đi tài sản mang người. Tất cả rồi sẽ trả hết lại cho trần gian, chỉ có tình người mới nối tiếp nhau muôn đời bất tử. Một con ngựa đang cá tàu không ăn cỏ, chúng ta là người đâu đành lòng nào nỡ bỏ nhau.